So as always, we do this in English and Vietnamese. And so in order to make the talk as clear as possible, I write it in English first, and then Nhạc kindly translates into Vietnamese. So I know reading it is not the most exciting way to do a talk, but this way everything is clear and everyone can understand. Thank you for coming. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Hôm nay là thầy Ngoại xin thuyết giảng Pháp. Như thông thường thì thầy thường viết trên biên soạn trên tiếng Anh và Bộ Quốc xin chuyển dịch lại tiếng Việt. Vì chúng ta phải đọc để cho cái ý nghĩa được rõ ràng và minh bạch. Thành thử ra thầy tiếp đọc chứ không có yêu cầu nói gì nữa. So this begins a series of talks on the threefold Lotus Sutra, which consists of the Sutra of Innumerable Meanings, the Sutra of the Lotus Flower of the Wonderful Law, and the Sutra of Meditation on the Bodhisattva Universal Virtue. This last sutra is also called the Samantabhadra Meditation Sutra in English. The Sutra of Innumerable Meanings acts as a sort of prologue to the Lotus Sutra, whereas the Sutra of Meditation on the Bodhisattva Universal Virtue acts as an epilogue. Today I'll begin with the Sutra of Innumerable Meanings. Bài giảng hôm nay là bắt đầu cho 3 bộ kinh gọi là Pháp Hoa Tam Bộ Kinh, gồm có Vô Lượng Nghĩa Kinh, Diệu Pháp Liên Hoa Kinh và Quán Phổ Hiền Bồ Tát Hạnh Kinh, hay còn gọi là Phổ Hiền Kinh. Kinh Vô Lượng Nghĩa hôm nay thì thuyết giảng hôm nay là phần mở đầu cho bộ kinh Pháp Hoa, và khi đó thì kinh Phổ Hiền Hạnh Nguyện Kinh là phần kết luận. Hôm nay thầy sẽ bắt đầu với bộ kinh Vô Lượng Nghĩa Kinh. First, a brief word on what a sutra is. Usually we call it a Buddhist scripture, but it's a more subtle term than that. I was told many years ago that the word sutra, being Sanskrit, an Indo-European language, is etymologically connected to the English word suture, referring to the stitches one gets when you have a deep cut. Sutras, containing the wisdom of the Dharma, are, in other words, threads of wisdom that stretch from generation to generation back to the time of the Buddha. Trước hết, chữ ngắn gọn là kinh, tức là chúng ta biết sura lấy từ kinh. Kinh có nghĩa là gì? Thường thì chúng ta gọi nó là kinh điển Phật giáo, nhưng nó còn có ý nghĩa thâm sâu hơn. Nhiều năm trước đây, thầy đã được biết chữ sura, chữ kinh là tiếng Phạn, một loại ngôn ngữ Ấn và Âu, có nguồn gốc từ chữ liên quan đến tiếng Anh, có chữ là mây vá, là khâu, là đề cập đến cái kim mây đâm sâu xuống. Kinh chứa đựng trí tuệ của Phật pháp, nói một cách khác là sợi chỉ trí tuệ truyền từ đời thế hệ này sang thế hệ khác kể từ thời của Đức Phật. While the Pali Canon of the Theravada tradition wasn't written down until about 450 years after Shakyamuni Buddha's passing into final nirvana, meaning the late 1st century BCE, and Mahayana Sutras began to be written down sometime in the 1st century BCE as well, the oral tradition goes back to the Buddha's preaching of the Dharma. Therefore, we have this thread that connects us to the Buddha some 2,500 years in the past. The opportunity to study and practice the Dharma is quite rare. This opportunity is said to be as rare as the chance that a giant blind tortoise, rising to the top of a great ocean once every 100 years, will through mere chance be able to put its head through a ring floating to and fro on that great ocean. We should therefore study the sutras carefully and not waste another precious human life. Trong khi đó, kinh Đại và ngôn ngữ Pali thuộc truyền thống giáo lý đã không được viết cho đến khoảng 450 năm sau khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni nhập chiếu vàng, có nghĩa là cuối thế kỷ thứ nhất trước Tây lịch, và kinh điển Phật giáo Đại thừa cũng bắt đầu được viết vào khoảng thế kỷ thứ nhất trước Tây lịch. Do đó, chúng ta có được sợi dây kinh kết duyên này với Đức Phật trên 2.500 năm về trước. Cơ hội học hỏi và thực hành Phật pháp rất là quý hiếm. Cơ hội này được cho là rất hy hữu quý hiếm, giống như cơ may của một con rùa khổng lồ lại bị đuôi mù trồi lên mặt đại dương hàng trăm năm và vớ được cái bộ cây rộ nổi lên trên mặt nước. Vì vậy chúng ta cần phải trân quý và học hỏi kinh điển một cách kỹ lưỡng và không để lãng phí một cái người hy hữu quý báu nào nữa.
The Sutra of Innumerable Meanings opens with the Buddha at Vulture Peak in the kingdom of Magadha in what is now northeastern India. There's a vast crowd in attendance to give reverence to him, so vast that the numbers are impossible to believe. However, numbers like this in classical literature from Asia are not to be taken literally. They're intended to impress upon us the momentousness of the presence of a Buddha and of what the Buddha is about to do, which is to preach the Dharma. It also says, celestial music from the heavens and flowers rain down as an offering to him. All those in attendance then bow low in veneration to Shakyamuni Buddha, demonstrating their deep gratitude for the blessing of the teachings that he's about to bestow upon the world. Kinh Vô Lượng Nghĩa được Đức Phật giảng trên đỉnh núi bên trước thuộc vương quốc Magadha, tức là chúng ta thường nghe là Magadha, và nay là vùng đông bắc của nước Ấn Độ. Có một số lượng lớn tín chúng để lắng nghe và tôn kính Ngài. Con số đông đến nỗi không thể nào tính đến được. Tuy nhiên, những con số như thế này trong văn học cổ điển châu Á không mang hình thức văn học văn tự. Chúng nhằm gây ấn tượng cho chúng ta về sự quan trọng của sự hiện diện của một vị Phật và những gì mà Đức Phật sắp làm để trao truyền giáo pháp. Đây cũng nói rằng thiên nhạc từ trên trời và bông hoa rơi xuống như là một sự dâng cúng lên Ngài. Tất cả những người tham dự lễ lạy Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã tỏ lòng biết ơn sâu xa đối với sự ban bố những lời chỉ dạy mà Ngài đã sắp ban ra cho thế gian. This is, by the way, what we're doing when we bow before the Buddha. It isn't worship. It's simply the way we pay our deepest respect to the Buddha and all the Bodhisattvas for the countless lifetimes of sacrifice they made on our behalf on their way to enlightenment. Without their dedication to the path and their compassion for us, we would not have these teachings. In the Korean tradition in which I practice, whenever I see my Dharma master or one of my teachers, I bow to them 3 times as well. Without their hard work and sacrifice in this lifetime, I wouldn't have the opportunity to learn the Dharma. Nhân tiện ở đây, những gì mà chúng ta làm khi lễ lạy Đức Phật, nó không phải là sự tôn xưng lễ bái, nó chỉ đơn giản là cách mà chúng ta tỏ lòng biết ơn lên Đức Phật và tất cả chư vị Bồ Tát trong vô số kiếp mà họ đã hy sinh cho chúng ta trên con đường tiến tới giác ngộ của họ. Nếu không có sự cống hiến của họ và cho đạo pháp và lòng từ bi của họ đối với chúng ta, thì ngày nay chúng ta sẽ không có được những lời chỉ dạy này nữa. Trong truyền thống Phật giáo ở Hàn Quốc mà thầy đã tu tập, khi mà thầy gặp pháp sư hay là một vị thầy nào của thầy thì thầy phải cúi lạy 3 lạy. Nếu không có sự làm việc chăm chỉ và sự hy sinh cao quý của họ trong cuộc đời này thì thầy có lẽ không có được cơ hội để tu học Phật pháp. So let's get back to the sutra. The first chapter is called Virtues and includes praises of the Buddha spoken by the Bodhisattva Great Adornment for his virtues and for his practice for the benefit of all sentient beings. He first speaks of the Buddha as being more than his apparent physical form. He exists beyond form as the Dharma body or Dharmakaya. This body is not really a physical body. It essentially refers to the mind of a Buddha that rests in perfect understanding and expression of the Dharma. It's outside space and time, and even all cause and effect. Karma only functions for sentient beings, meaning unenlightened beings. I should add that a Buddha does not have any real personal volition. All they do is teach the Dharma. They never take a day off or have to decide between helping this being or that being. Where beings have the karma to hear the teachings, a Buddha goes without hesitation. Vậy thì bây giờ chúng ta quay về lại với một kinh chương thứ nhất được gọi là đức hạnh, là phẩm virtue, là bao gồm những lời khen ngợi của Đức Phật được Đại Tăng Ni Bồ Tát nói đến trong đức hạnh và sự tu hành của Ngài vì lợi ích cho tất cả muôn loài chúng sinh. Đầu tiên Ngài nói về Đức Phật là nhân vật hơn là cơ thể bên ngoài của Ngài. Ngài hiện hữu siêu việt ra ngoài hình tướng như là thể tánh của Pháp gọi là Pháp thân hay là Dhammakaya. Thân này không hẳn là thân thể vật chất. Đây chính là sự ám chỉ đến trí tuệ của một vị Phật dựa vào sự hiểu biết và chịu nói thấu suốt Phật pháp. Thân này vượt ra ngoài thời gian và không gian và ngay cả mọi ràng buộc về nhân quả. Phật pháp chỉ vận hành cho chúng sanh, có nghĩa là cho chúng sanh chưa giác ngộ. Thầy thấy cần nói thêm rằng Đức Phật thực sự không có bất kỳ ý muốn nào cá nhân nào của Ngài
tất cả những gì quý Ngài làm để diễn dương Phật Pháp. Quý Ngài không có lấy một ngày nghỉ hay có một ý định phân biệt giữa sự giúp người này hay người khác. Ở đâu mà chúng sanh có nghiệp duyên nghe giáo pháp Đức Phật đến đó không do dự. While we're on the topic of the Dharmakaya, I should mention that there are three bodies of a Buddha. The Dharmakaya, which I've already explained, the Nirmanakaya, which is the physical body of a Buddha that we see, the human form, and then there is the Sambhogakaya. This third body is a kind of energy body, or a body made of light. It's what is seen when someone has a vision of an enlightened being. Together they're called the Trikaya, or three bodies. Trong khi chúng ta đang ở trong đề tài của Pháp thân, Thầy xin nói thêm là Đức Phật có ba thân: Pháp thân, Dhammakaya, mà Thầy vừa giải thích; ứng hóa thân là Nirmanakaya, là thân thể vật chất của Đức Phật mà chúng ta thấy, tức là hình tướng của người, và sau đó là báo thân, Sambhogakaya. Thân thứ ba là một loại năng lượng thân, là thân của ánh sáng. Đây là những gì mà ai có cái nhìn của một bậc giác ngộ. Cả ba thân này được gọi là Trikaya, đây là gọi là tam thân Phật. You might ask yourself, how can it be that enlightened beings go wherever there are suffering beings? I don't see Buddhas popping up all over the place. But we have to remember that Buddhas and Bodhisattvas manifest in various forms, or we don't see them at all. If you suddenly have the inspiration to study or practice the Dharma, that could be the result of some previous blessing coming to fruition, or it could be the influence of an enlightened being essentially whispering in your ear. Perhaps some of you didn't originally intend to come here today, but decided to come anyway. This could also be the silent influence of enlightened beings who recognize that you're ready to hear this teaching. They're all around us, constantly reaching out to us. We just don't have the karma to see them with our eyes. Có lẽ quý vị sẽ tự mình hỏi, làm sao mà các bậc giác ngộ lại có thể đi đến bất cứ nơi nào mà chúng sanh đau khổ? Tôi không thấy các Đức Phật xuất hiện ở khắp mọi nơi, nhưng chúng ta phải nhớ rằng Đức Phật và Bồ Tát hiển hiện qua nhiều hình tướng khác nhau, hay là chúng ta không thấy họ gì cả. Nếu quý vị đột nhiên có nguồn cảm hứng để nghiên cứu và thực hành Phật Pháp, đó có thể là kết quả của một số phước lành trước đây mà quý vị đã đến hồi thành quả, hoặc là có thể là ảnh hưởng có chú ý của một bậc giác ngộ thì thầm vào tai của quý vị. Có lẽ một số quý vị không có ý định ban đầu đến đây ngày hôm nay, nhưng đã quyết định đi mà thôi. Đây cũng có thể là ảnh hưởng thầm lặng của những bậc giác ngộ mà quý Ngài nhận thấy rằng quý vị đã đủ phước duyên để nghe bài pháp này. Quý Ngài đang ở chung quanh chúng ta, luôn luôn mở rộng vòng tay đến chúng ta. Chúng ta chỉ không có phước duyên để thấy họ bằng mắt mà thôi. The Buddha, on the other hand, has purified all his karma and has perfected all virtues, thus the title of this chapter. In his praise of the Buddha, Bodhisattva Great Adornment praises the virtues of the Buddha through speaking of the 32 major marks of a Buddha. We don't have time to go through all of these, but to give a couple of examples, Geshe Ngamang Darge describes the 32 major marks in his work, an anthology of well-spoken advice on the graded paths of the mind. For example, the skin of a clear evolved one, a Buddha, no matter how old he is, remains unwrinkled and as smooth as that of an infant nursing on his mother's milk. This reflects his having always been generous with nourishing food and drink, not having given merely what he did not like or want for himself. By meditating on this quality and its cause, one is further inspired to cultivate generosity and direct it in compassionate action. Another of the marks is described thusly. The upper torso of a triumphant one becomes progressively broader, like that of a lion. This comes from his having never humiliated or looked down upon others, regardless of their status, power, wealth, and so on. It also results from his having never scolded others individually or in front of crowds, and having never belittled others' beliefs or religious traditions. Here we see an antidote to pride. Đức Phật người khác đã thanh lọc hết tất cả các kiềm của mình và đã hoàn thiện tất cả các đức hạnh. Do đó, trong quy đề của chương này, qua việc xưng tụng Đức Phật, Ngài Đại Trang Nghiêm Bồ Tát ca tụng phẩm hạnh Đức Phật qua việc nêu lên 32 tướng tốt của Đức Phật. Chúng ta không có đủ thời giờ để nói hết tất cả những tướng tốt này, nhưng cũng đưa ra đây một vài ví dụ mà Ngài Chestnut St đã mô tả
Ví dụ da của Ngài đã tiến hóa trong sáng, không kể là bao nhiêu tuổi, vẫn không bị nhăn nheo và trơn ráng như một trẻ sơ sinh còn bú sữa mẹ. Điều này phản ánh rằng Ngài luôn nhẹ nhàng với thức ăn, dinh dưỡng và thức uống, không chỉ đơn thuần là những gì mà Ngài không thích hoặc muốn cho riêng mình. Bằng cách thiền quán về phẩm chất này và nguyên nhân của nó, người ta có được sự cảm ứng hơn để nuôi dưỡng lòng bao dung và hướng đến hành động từ bi. Một thứ tố khác được mô tả như sau: thân trên của một bậc tôn sư dần dần trở nên vạm vỡ hơn, giống như con sư tử. Điều này rất buồn từ việc Ngài chưa bao giờ hạ nhục hay coi thường người khác, bất kể tình trạng quyền lực, sự giàu có của người đó, vân vân. Đây cũng là kết quả của việc Ngài không bao giờ mắng mỏ người khác hoặc trước đám đông, và không bao giờ coi thường tín ngưỡng hay truyền thống tôn giáo của người khác. Chúng ta thấy đây là thuốc giải của niềm tự hào ngã mạn cao ngạo. Another of the 32 marks is a clear Dharma wheel embossed on the palms of the hands and soles of the feet. This is the result of having always respectfully greeted and escorted one's spiritual mentor and having had a selfless attitude of offering personal service to others. Historically, these marks were taken literally, but we can also understand them as simply symbolic of the virtues of an enlightened being. The Korean tradition in which I practice is today largely known as a Son or Zen tradition, but there's a little-known meditation tradition in which one visualizes oneself with the 32 major and 80 minor marks of an enlightened being while repeating the name of any Buddha or Bodhisattva. The purpose of this is to unlock the virtues within oneself that these marks represent. So this practice of the Buddha this praise of the Buddha by Bodhisattva Great Adornment isn't merely praise, it's a reminder to us of the qualities that we must cultivate within ourselves in order to achieve the same state of enlightenment. Một thứ khác trong 32 thứ tốt là dấu hiệu của bánh xe Pháp Luân, hiện rõ ràng cái lòng bàn tay và lòng bàn chân. Đây là kết quả của việc luôn tôn trọng, đối tiếp và bảo hộ hướng dẫn tinh thần của một người, và đã có thái độ vô ngã trong việc cung ứng sự phục vụ cá nhân cho người khác. Về mặt lịch sử, những dấu hiệu này được hiểu theo nghĩa bóng. Tuy nhiên, chúng ta cũng có thể hiểu chúng như là một biểu tượng của những đức tính của một bậc giác ngộ. Truyền thống Phật giáo Hàn Quốc mà thầy thực hành ngày nay được biết đến như là một truyền thống son, tức là tiếng hay là thiền son là tiếng Đại Hàn, và thiền Zen là Nhật, và thiền của Việt Nam. Thì nhưng có một truyền thống thiền ít được biết đến, trong đó có hình dung mình với 32 thứ tốt, tự bản thân mình với 32 thứ tốt và 80 người đẹp của một bậc giác ngộ, trong khi lặp đi lặp lại tên của bất kỳ một vị Phật hay Bồ Tát nào. Mục đích của việc này là để khai mở các đức hạnh bên trong của chính mình, và những dấu hiệu này này là sự tin hiểu. Vì vậy, lời ca tụng Đức Phật của Đại Ca Diếp Bồ Tát không những chỉ là lời ca ngợi mà còn là lời nhắc nhở chúng ta về những phẩm hạnh mà chúng ta cần phải trau dồi từ chính mình để đạt được trạng thái giác ngộ giống như vậy. In fact, whenever we see verses of praise of an enlightened being, we should take it as an exhortation to cultivate those same qualities. Enlightened beings don't need, nor do they want, empty praise from us. By empty, I mean they don't want us to sing their praises and then go back to our deluded ways of thinking, speaking, and acting. Simply praising a Buddha, though there's some merit in it, will not lead to the end of our dissatisfaction and suffering. It's ultimately only by following the Buddha, by studying and practicing the Dharma, that we can end the dukkha, the dissatisfaction and suffering that we cause for ourselves and others. Thật ra, bất cứ khi nào chúng ta thấy những câu kệ cao ngạo và giác ngộ, chúng ta hãy coi đó như là một lời hướng dẫn để trau dồi những phẩm hạnh đó. Những bậc giác ngộ không cần và cũng không muốn những lời ca tụng rỗng của chúng ta. Rỗng ở đây thầy có ý là các bậc giác ngộ không muốn chúng ta cất lên những lời câu ca tụng họ, và rồi trở về lại với những sự giả dối trong tư tưởng, lời nói và việc làm. Đơn giản là chỉ thuần ca ngợi của vị Phật, dù có một ít công đức trong đó, nhưng mà sẽ không dẫn đến sự chấm dứt những sự không tội lòng và sự đau khổ của chúng ta. Cách tốt nhất là bằng cách làm theo Đức Phật, bằng cách học và thực hành giáo pháp, để chúng ta có thể chấm dứt được khổ đau mà chúng
không gọi lòng và đau khổ và chúng ta gây ra cho chính mình và cho người khác. The next chapter is preaching. The Buddha here is asked to give the teaching that will lead to enlightenment, to which the Buddha replies that it's the law of innumerable meanings. Although things appear great and small in all manner of different ways, they're all the same in that they are empty. I would say this is true of not just physical things like clocks and cars, but experiences as well. Ignorant beings get caught up in the different forms of things and indulge in attachment and aversion. We all do this. We chase after lasting happiness in things that don't last. Emptiness, however, goes beyond impermanence. Not only do things not last, they are constantly changing from moment to moment. In the Dharma, we talk about things, physical things and experiences, arising and ceasing due to various causes and conditions in each millisecond. Chưa biết là thuyết pháp, Đức Phật ở đây được thỉnh để ban giáo pháp dẫn đến sự giác ngộ. Mà Đức Phật đáp lại đó là một pháp vô lượng nghĩa. Cho dù sự vật xuất hiện lớn và nhỏ trong mọi cách khác nhau, chúng đều quan cùng thể tánh là không. Thầy phải nói rằng đây không phải là chân tướng của đây không những là chân tướng của các sự vật vật lý như là đồng hồ hay là xe hơi, mà cũng là chân tướng của những kinh nghiệm tâm lý nữa. Những người vô minh bị gạt qua những hình tướng khác nhau của sự vật và đưa đến bám víu và ghét bỏ. Tất cả chúng ta đều làm như vậy. Chúng ta theo đuổi sự vui thích lâu dài trong những điều không có gì lâu dài. Tuy nhiên, tánh không thì vượt lên trên sự vô thường. Không những chỉ sự vật không có tính chất lâu dài, mà chúng ta đều luôn luôn thay đổi từ lúc này qua lúc khác. Trong Phật pháp, chúng ta nói về sự vật. Sự vật thì bao gồm vật lý là những hình tướng và những kinh nghiệm là những là tâm lý. Sinh và diệt là do các nguyên nhân và điều kiện khác nhau trong mỗi một phần ngàn của giây đồng hồ. For example, we have a physical body that comes together due to the karma that we have created to experience existence in this physical form. We're born in a body that we can see change over time. Although there is some continuity because each moment of our body conditions the arising of the next moment, like a wave on the ocean, we can see the change in our bodies over time. My body today is not the same as it was when I was 18 years old, and my 18-year-old body was not the same as my infant body just after I was born. However, if we really think about it, the cells of the body are in a constant state of flux. Cells are dying and new cells are being created in each moment. There's not one split second in which my body is unchanging. All things are the same. This table in front of me appears to be solid and unchanging, but the table will, in fact, only continue as long as the causes and conditions for its existence continue. Depending on causes and conditions, it could last for hundreds of years, but will eventually rot and turn to dust. Or it could burn to ash tomorrow, or someone will take it apart and use the legs for a chair. Ví dụ, chúng ta có một cơ thể vật chất được kết hợp với nhau do nghiệp và chúng ta tạo ra để có được sự tồn tại biến dạng của chất này. Chúng ta được sinh ra trong một cơ thể và chúng ta có thể nhìn thấy sự thay đổi của nó theo thời gian. Mặc dù có một số liên tục, bởi vì mỗi khoảnh khắc của cơ thể chúng ta tạo điều kiện cho sự phát sinh của những khoảnh khắc kế tiếp, giống như một làn sóng trên đại dương. Chúng ta có thể thấy sự thay đổi trong cơ thể chúng ta theo thời gian. Cơ thể của chúng ta ngày hôm nay không giống như khi chúng ta 18 tuổi, và cơ thể 18 tuổi của chúng ta không giống như cơ thể của trẻ sơ sinh của chúng ta ngay sau khi được sinh ra. Tuy nhiên, nếu chúng ta thực sự nghĩ về nó, các tế bào trong cơ thể đang ở trong trạng thái lưu chuyển liên tục. Các tế bào đang chết đi và các tế bào mới đang được tạo ra trong từng khoảnh khắc. Không có một pháp phần nhỏ của giây phút nào mà cơ thể chúng ta không thay đổi. Tất cả mọi thứ đều như nhau. Cái bàn trước mặt này và trước mặt thầy thấy như là chắc chắn không có thay đổi, nhưng trên thực tế cái bàn này sẽ thay đổi, sẽ tiếp tục tồn tại chừng nào các nguyên nhân và điều kiện cho sự tồn tại của nó tiếp tục tùy thuộc vào nguyên nhân và điều kiện. Nó có thể kéo dài hàng trăm năm, nhưng cuối cùng nó sẽ mục rồi nát và biến thành bụi, hoặc nó có thể cháy và ra vào tro vào ngày mai, hoặc ai đó có thể lấy nó ra làm trong cái ghế. Think of your most prized possession.
What's it made of? When was it made? It didn't always exist and will eventually cease to be. Even if something is so durable that it lasts until the end of the solar system, it will cease to be when the sun goes supernova. Due to our ignorance, many things and experiences may give rise to happiness in our minds, but it doesn't last. In other words, things don't have the power to create happiness in our minds. The happiness we derive from them comes from our own deluded thinking, believing that a temporary object contains the power to bring lasting happiness. One of several things happens. We get what we want and experience happiness until the ability of that thing to cause happiness fades. Then we have to find something new. Or we get what we want and then lose it and suffer its loss. Or we get what we want and find out it doesn't bring us any happiness, and so we suffer. Or we never get what we want and spend our whole lives chasing after it, and we suffer. Of course, we experience some happiness from temporary things, but because that happiness fades, we experience dissatisfaction and suffering. Even if we're able to get and keep the things and experiences we like for our whole lives, we cannot take them with us into death. All we take with us is the karma we create. So the Buddhas and Bodhisattvas are constantly reaching out to us, encouraging us to make better choices with our actions of body, speech, and mind. Hãy nghĩ đến Phật sở hữu có sự quý giá nhất đối với của việc. Nó là gì? Nó được tạo ra khi nào? Khi không phải lúc nào, nó không phải lúc nào cũng tồn tại và cuối cùng sẽ không còn gì nữa. Ngay cả khi cái gì đó biến bền chắc đến mức nó có thể kéo dài đến khi thái dương hệ này kết thúc, nó cũng sẽ không còn nữa khi mặt trời biến thành siêu thực thể mới. Do đó, do sự thiếu hiểu biết của chúng ta mà nhiều sự việc và kinh nghiệm có thể làm tăng niềm hạnh phúc trong tâm trí của chúng ta. Tuy nhiên, nó không lâu dài. Nói một cách khác, mọi thứ không có khả năng tạo ra hạnh phúc trong tâm trí của chúng ta. Sự hạnh phúc mà chúng ta rút ra được xuất phát từ những tư duy hoang tưởng của chúng ta là tin rằng mọi vật thể tạm thời có chứa năng lượng mang lại hạnh phúc lâu dài. Một trong những điều sau đây sẽ xảy ra, chúng ta có thể có được những gì mà chúng ta muốn và cảm thấy hạnh phúc cho đến khi khả năng làm cho hạnh phúc đó biến mất. Thì chúng ta phải đi tìm một cái gì đó mới, hoặc chúng ta có được những gì mà chúng ta muốn, sau đó nó lại mất đi và chịu đựng sự đau khổ vì sự mất mát của nó. Hoặc chúng ta có được những gì mà chúng ta muốn và thấy nó không mang lại cho chúng ta hạnh phúc nào cả, và vì vậy chúng ta lại đau khổ. Hoặc là chúng ta không bao giờ có được những gì mà chúng ta muốn và trải qua suốt cả cuộc đời chúng ta đeo đuổi theo nó, và chúng ta lại đau khổ. Tất nhiên chúng ta trải qua một vài hạnh phúc từ những sự việc tạm thời, nhưng vì hạnh phúc đó phai mờ dần cho nên chúng ta cảm thấy không hài lòng và đau khổ. Ngay cả khi chúng ta có thể nhận được và giữ được những điều và kinh nghiệm mà chúng ta thích trong suốt cả cuộc đời của mình, nhưng chúng ta cũng không thể nào mang theo chúng khi chúng ta đi vào cái chết. Tất cả những gì mà chúng ta mang theo là nghiệp mà chúng ta đã tạo ra. Vì vậy, chư Phật và chư Bồ Tát luôn luôn chỉ để chúng ta khuyến khích chúng ta phải chọn ra cách hành xử tốt lành hơn qua việc làm, lời nói và tư tưởng của mình. The Buddha also discusses the different paths he taught according to the capacities of sentient beings, using the metaphor of different bodies of water. In this chapter of the Sutra of Innumerable Meanings, the Buddha says the law, or dharma, is like water that washes off dirt. As a well, a pond, a stream, a river, a valley stream, a ditch, or a great sea, each effectively washes off all kinds of dirt. So the law water effectively washes off the dirt of all delusions of living beings. The nature of water is one, but a stream, a river, a well, a pond, a valley stream, a ditch, and a great sea are different from one another. The nature of the law is like this. There is a quality and no differentiation in washing off the dirt of delusions, but the three laws, the four merits, and the two ways are not one and the same. Đức Phật tu bằng những phương pháp khác nhau và Ngài dạy tùy theo khả năng của chúng sanh, sử dụng phép ẩn dụ qua các hình thức khác nhau của nước. Trong chương này, trong kinh Vô Lượng Nghĩa, Đức Phật dạy Pháp và Dhamma cũng giống như nước dùng để rửa sạch các tác động, nhưng cái giếng, cái ao, một suối, con sông, khe nước, mương hàm hay biển lớn có thể rửa sạch tất cả các loại tác động buồn
hiệu quả làm sạch chất bẩn của bùn nhơ, của tất cả các ảo tưởng của chúng sanh. Bản chất của nước chỉ là một, như dòng suối, con sông, cái giếng, cái ao, cái nước, mương hào và biển lớn thì có khác nhau. Bản chất của Phật Pháp cũng giống vậy, đều có sự bình đẳng và không có sự khác biệt nào trong việc rửa sạch những vết nhơ của ảo tưởng, nhưng trong Tăng Pháp, tứ hạnh và cả nhị thừa đều không giống nhau. The three laws are the Four Noble Truths, the 12 causes or 12 links of dependent origination, and the 6 perfections. The 4 merits are the stream enterer, once returner, non-returner, and arahat. The 2 ways are the great vehicle or Mahayana and the lesser vehicle or Hinayana. Bây giờ thầy giải thích về Tam Pháp, tứ hạnh và nhị thừa. Tam Pháp này là tứ diệu đế, thập nhị nhân duyên, hoặc là 12 tuổi tràng ngược, và lục ba la mật, tức là Tam Pháp, tứ diệu đế, thập nhị nhân duyên và lục ba la mật. Tức là tứ hạnh, tức là có 4 thánh quả, tức là nhập lưu, nhất lai, bất lai và a la hán. Và nhị thừa là đại thừa hay là Mahayana, và tiểu thừa hay là Hinayana. The Four Noble Truths are the truth of dukkha, dissatisfaction and suffering, which pervades all existence. The truth that this dukkha comes from ignorance, the truth that anyone can overcome this ignorance, and the truth of the path to overcome it, which is the Noble Eightfold Path. In brief, the Noble Eightfold Path is sorted into the spheres of wisdom, ethics, and meditation. All 3 of these are needed, according to this model, in order to overcome the ignorance that gives rise to all dissatisfaction and suffering. Tứ diệu đế, tức là khổ đế, chân lý của sự khổ, sự bất tự nguyện và sự đau khổ, nó bao trùm lên tất cả mọi sự hiện. Tập đế là chân lý nói về nguyên nhân của khổ đau đến từ sự vô minh, tức là si mê. Và diệu đế là chân lý nói về sự vượt thấy mọi sự vô minh này. Và đạo đế là chân lý nói về con đường vượt thấy sự đau khổ. Đó là các chánh đạo, là 8 nhánh của con đường giải thoát. Nói tóm lại, các chánh đạo được sắp xếp vào trong 3 lĩnh vực, tức là giới, định và tuệ. Cả 3 điều này là điều cần thiết. Theo mô hình này để vượt thấy sự vô minh, si mê, tạo ra sự bất tội hay là khổ đau. The 12 links is a somewhat more subtle model that explains the psychological process through which ignorance is perpetuated. One could give an entire talk just on this topic, but the heart of this model is learning how to see the process of ignorance through which suffering arises and how to break that cycle. Part of the chain talks about craving, that moment when we come into contact with something that's attractive in some way. It's that initial moment of wanting something. Then comes grasping. We get our hands on what we want and we cling to it in an effort to prolong the happiness that comes from having that thing or experience we want. Inevitably, we have to find something else to cling to for that next hit of happiness, like a drug addict. The high we get from getting what we want never lasts. If we can see this process happening, then we can remind ourselves that grasping at temporary things only leads to suffering, and we can choose to turn our minds away from that craving and grasping and toward the Dharma instead. Thập nhị nhân duyên là một mô hình tinh tế hơn nhằm giải thích tiến trình tâm lý của qua đó sự vô minh hay si mê được duy trì. Nhưng người ta có thể nêu ra trong toàn bộ câu chuyện về chủ đề này. Nhưng trọng tâm của mô hình này là học làm sao để thấy tiến trình của vô minh xuyên qua đó đâu còn phát sinh và làm sao để phá vỡ chu kỳ đó. Một phần của chuỗi nhân duyên là đề cập đến sự tham luyến ái dục. Đó là thời điểm mà chúng ta tiếp xúc với cái gì đó hấp dẫn theo một cách nào đó. Đó là khoảnh khắc ban đầu của việc ham muốn một cái gì đó. Sau đó sự nắm bắt, tức là thủ chấp. Chúng ta đặt mình vào những gì mà mình muốn, rồi chúng ta bám chặt vào nó. Và với nỗ lực kéo dài nhiều hạnh phúc từ việc có được điều đó hoặc là kinh nghiệm mà chúng ta mong muốn, chắc chắn là chúng ta phải tìm ra cái gì khác để có thể bám víu cho niềm phúc tiếp theo đó. Giống như một người nghiện ma túy, cao độ mà chúng ta có được từ việc nhận được những gì mà chúng ta mong muốn không bao giờ được dài lâu. Nếu chúng ta có thể thấy tiến trình này xảy ra thì chúng ta mới có thể tự nhắc nhở với chính mình rằng việc nắm bắt những điều tạm thời chỉ đưa đến đau khổ, và chúng ta có thể chọn cách để biến tâm mình chuyển hóa
The six perfections are generosity, morality, patience, diligence, concentration, and wisdom. Here we see the three spheres of the Eightfold Path embedded in this teaching, but the six perfections are somewhat broader. Through this model, one perfects each of these in turn over many lifetimes in the order in which they are listed. So you begin perfecting generosity. One approach for people who really struggle with this is to hold something you really don't want to give away in one hand and pass it to your other hand. You begin in the smallest way to practice releasing it. Then you put it down and pick it up again over and over. Then you put it down and try walking away from it. Maybe next, you loan it to someone. And when you loan it to someone, you should watch your mind to see if you're worried about getting it back. This is your mind clinging to the object. Finally, you start giving things away. You begin to understand that the mind is unsettled if it's worried about gathering and keeping things, and that the mind is settled when it has enough. Giving becomes a joyous practice. You don't see yourself as losing anything, but instead as becoming unencumbered by unnecessary things. You also feel happy at making others happy through giving. Luật ba la mật mà bố thí, luật ba la mật là bố thí, là trì giới, nhẫn nhục, tinh tấn, thiền định và trí tuệ. Bố thí là trồng rộng lượng, trì giới là đức hạnh, nhẫn nhục là sự nhẫn nại, tinh tấn là sự cố gắng, thiền định là sự chuyên chú và trí tuệ là trí sáng. Ở đây chúng ta thấy có ba hành vi của bác chánh đạo được đưa ra trong lời dạy này, tức là giới, định và tuệ trong 6 ba la mật. Rộng lớn hơn, xuyên qua mô thức này, một ba la mật này lần lượt làm hoàn hảo cho ba la mật kia qua nhiều kiếp sống theo thứ tự mà chúng được liệt kê. Vì vậy, bạn bắt đầu là sự hoàn thiện, sự hào phóng, tức là sự bố thí, một cách tiếp cận đối với những người thực sự phấn đấu cho điều này, giữ một thứ mà bạn thực sự không muốn bỏ đi trong tay này và đưa nó ra tay kia. Bạn bắt đầu bằng cách dễ nhất là thực hành để tập cho ra, sau đó bạn đặt nó xuống và lấy nó lên, rồi lại làm lần nữa, sau đó bạn đặt nó xuống và cố gắng bỏ đi người khác. Có thể cái tiếp là bạn cho ai đó mượn nó. Khi bạn cho một người nào mượn nó, bạn nên xem xét lại tâm trí của mình, liệu bạn có lo lắng gì về sự nhận lại nó hay không. Đây là điều mà tâm trí của bạn bám víu và các thuộc lòng đối tượng. Cuối cùng, bạn bắt đầu cho đi mọi thứ. Bạn bắt đầu hiểu rằng tâm trí không ổn định nếu cứ lo lắng về những việc thu nhận lại và giữ gìn những cái thứ kia. Và tâm trí ổn định thì khi biết đủ, việc cho ra trở thành một sự thực hành vui vẻ. Bạn không thấy mình mất đi bất cứ điều gì. Theo đó, bạn không níu lưu những thứ mà không cần thiết. Bạn cũng cảm thấy vui vẻ khi làm cho người khác được hạnh phúc xuyên qua việc cho ra. There should be no thought of whether or not someone deserves what you give them. The fact is, any judgments we make about whether or not someone deserves something probably comes from our own ignorance anyway. We see a small amount of someone's speech and behavior, and based on that, we tell ourselves a big story about who they really are. Then we're surprised when they don't conform to our story about them. If a person we see as petty and greedy acts in a kind and generous way, we're surprised and maybe tell ourselves that kind of behavior isn't who they really are. We write it off as an aberration, or worse, we tell ourselves that they must have had some kind of selfish motivation for their kindness. It couldn't possibly be because they're complex, multifaceted people with multiple personality traits, some good and some bad, or that perhaps our negative story about who they are might have been wrong all along. We also forget to remind ourselves that when someone behaves badly, they do so out of their own ignorance, their own suffering and desire to be happy. Compassion should be our focus, not blame and judgment. Không nên nghĩ về việc liệu một người có xứng đáng với những gì bạn cho hay không. Thực tế là bất kỳ sự phán đoán nào chúng ta đưa ra liệu có ai đó xứng đáng về những điều gì đó có thể xuất phát từ sự thiếu hiểu biết của chúng ta hay không. Chúng ta chỉ thấy một phần nhỏ của các lời phát biểu và hành vi của một ai đó, và căn cứ đến đó mà chúng ta tự nói với mình về câu chuyện lớn về những gì mà họ thực sự làm. Sau đó chúng ta rất ngạc nhiên khi họ không phù hợp với những câu chuyện mà chúng ta nói về họ. Nếu có một người
mà chúng ta coi là cái hành động nhỏ mọn và phóng đến một cách tử tế và hào phóng, chúng ta rất ngạc nhiên và có thể tự nói với chính mình rằng hành vi tốt bụng của họ không phải là con đường thực sự của họ. Chúng ta viết về nó như là một sự sai lầm, tệ hơn chúng ta tự nhủ rằng họ phải có động lực trước khi nào đó cho sự tử tế của họ. Không thể vì họ là những người đa diện mang nhiều tính cách, một số tốt và một số xấu một chút, hoặc là có lẽ câu chuyện có tính tiêu cực mà chúng ta nói về họ có thể đã sai lầm ngay từ đầu. Chúng ta cũng nên quên nhắc nhở rằng khi ai đó cư xử tồi tệ, họ làm như thế là do sự thiếu hiểu biết, khổ sở của họ, và họ không muốn có được hạnh phúc, và họ chỉ mong không muốn có được hạnh phúc. Lòng từ bi chính là trọng tâm của chúng ta, chứ không phải là đổ lỗi và phán đoán về họ. So if someone needs something, you give. This is the mind of generosity. It benefits you in that it helps you create a more serene mind that is less and less likely to cling and grasp at the causes of suffering in a futile attempt to be happy. And it helps you generate the good karma, the merit of making others happy as well. Due to the short time we have today, I'll only go into detail on generosity, but these are the qualities that we need to perfect in order to achieve enlightenment. Vì vậy, nếu ai đó cần một cái gì đó thì tặng cho. Đây là tâm lý của sự hào phóng của bố thí. Nó mang lại lợi ích cho bạn vì nó giúp bạn tạo ra một tâm trí thanh thản hơn, ít dần đi tính bám víu tham lam vào những nguyên nhân của khổ đau, tạo thành những nguyên nhân của khổ đau trong nỗ lực vô ích để mưu cầu hạnh phúc, và nó giúp cho bạn tạo ra thiện nghiệp, tức là công đức, làm cho người khác cũng được hạnh phúc an lạc. Do đó, do chúng ta có ít thời gian trong ngày hôm nay, thầy chỉ đi vào chi tiết của lòng bố thí rộng lượng, nhưng đó là những phẩm chất mà chúng ta cần phải hoàn thiện để đạt đến giác ngộ. So due to time, I'm actually going to stop here today. And so in a few weeks, I'm not sure of the exact date right now, but in a few weeks I'll give another talk. And I will continue talking about the 6 perfections and finish the teaching on the Sutra of Innumerable Meanings. Vì chúng ta không có thời gian, thầy chấm dứt ở đây và vẫn tiếp tục về cái kinh Pháp Hoa, tức là bộ kinh Pháp Hoa, gồm có 3 bộ kinh, và trong một dịp tới, đây là buổi thuyết pháp của thầy hôm nay. I also want to take a moment to ask everyone to give a round of applause for Nhạ Bảo Quoc, who put a lot of work into translating. I first moved into GHPGVNTN Pháp back in 2010 and off and on have given Dharma talks, and he's been my translator the entire time, so I appreciate all his hard work. Thank you. Now then, if everyone would please rise.